Kính chào các bạn. Hôm nay, chuyên mục phổ biến kiến thức của phòng khám tim mạch Mạnh Cường xin chuyển đến các bạn phần trình bày của Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường về chế độ ăn của bệnh nhân tim mạch. Thưa các bạn, chế độ ăn giữ vai trò quan trọng trong việc phòng ngừa và điều trị các bệnh tim mạch. Nói chung, ngay cả đối với người khỏe mạnh, năng lượng của khẩu phần ăn nên ở mức độ vừa phải, từ 2.200 đến 2.400 calo trong một ngày và chia thành 3 bữa. Một điều chúng ta cần lưu ý rằng tiêu hóa là một quá trình tiêu tốn năng lượng, và như vậy khi cơ thể tiêu hóa thức ăn, quả tim cũng cần phải làm việc nhiều hơn. Khẩu phần ăn nên có sự cân bằng giữa các thành phần glucid 55%, lipid từ 30 đến 35%, protein 13%. Ăn giảm muối là yêu cầu đầu tiên đối với bệnh nhân mắc bệnh tim mạch phải điều trị dài ngày. Trong giai đoạn bệnh ổn định, có thể chỉ cần giảm lượng muối dùng khi chế biến thức ăn và tránh sử dụng những thức ăn chứa nhiều muối như dưa muối, cà muối, trứng muối, cá biển, thực phẩm đóng hộp. Các thuốc lợi tiểu mà bệnh nhân phải dùng hàng ngày có tác dụng ức chế tái hấp thu natri ở ống thận, giúp cho bệnh nhân có thể áp dụng một chế độ ăn giảm muối tương đối lỏng lẻo như chúng tôi vừa trình bày. Tuy nhiên, chế độ ăn giảm muối đơn giản này không áp dụng cho bệnh nhân đang trong giai đoạn suy tim nặng, nhất là khi bệnh nhân bị phù nhiều. Lúc này, ngoài việc sử dụng muối khi chế biến thức ăn thì cần phải loại bỏ những thức ăn có nhiều muối, natri ra khỏi khẩu phần ăn hàng ngày. Để thực hiện tốt điều này, người bệnh cũng như những người thân của trong gia đình bệnh nhân nên nắm được hàm lượng muối natri có trong một số loại thức ăn mà chúng ta hay sử dụng. Các bạn có thể theo dõi trên màn hình về hàm lượng muối natri có trong một số loại thức ăn. Đơn vị được tính trong 100 g thức ăn. Ví dụ như là trong 100 g thịt thì hàm lượng muối natri có từ 30 đến 60 mg. Trong 100 g cá thì hàm lượng từ 60 đến 80 mg. Trong 100 g khoai tây, gạo, đậu cô ve, cà chua, đậu Hà Lan, cải bắp thì hàm lượng muối natri dưới 5 mg. Cà rốt, đậu cô ve khô thì khoảng 50 mg. Bánh mì thường thì khoảng 500 mg. Bánh mì không muối thì khoảng 10 mg. Phô mai thì từ 500 đến 1.200 mg natri. Về sữa toàn phần thì nó có khoảng 50 mg natri. Với các loại hoa quả tươi thì hàm lượng muối natri không quá 5 mg, sô-cô-la không quá 12 mg. Ăn không béo là chế độ ăn dành cho bệnh nhân mắc bệnh vữa xơ động mạch như bệnh động mạch vành, bệnh động mạch chi dưới. Người bệnh không nên uống sữa chưa tách bơ, ăn sô-cô-la, uống cacao, ăn cổ cánh và các loại phủ tạng động vật. Một số loại cá béo như cá hồi, cá trích, cá thu, cá ngừ. Hạn chế ăn mỡ động vật, thịt lợn, thịt cừu, thịt vịt, thịt ngỗng. Và người bệnh nên dùng các loại dầu có chứa nhiều axit béo không no như dầu ngô, dầu hướng dương, dầu ô liu. Đồng thời, với việc áp dụng chế độ ăn, người bệnh cần dùng các thuốc hạ lipid theo hướng dẫn của thầy thuốc. Đối với những người bệnh béo phì thì cần thực hiện chế độ ăn giảm năng lượng. Một chế độ ăn giảm năng lượng được coi là có hiệu quả khi cân nặng giảm xuống dần dần khi thực hiện, tức là khoảng giảm được 1 đến 2 kg mỗi tháng với những người đang làm việc. Một số thức ăn nên hạn chế sử dụng như bánh mì, bánh quy, bột, khoai tây, đường, chân giò, gạo, bột mì, bột sắn, sữa, bánh ngọt, thịt lợn ướp, cá béo và rượu. Protein trong khẩu phần thức ăn chúng ta nên lưu ý là không được dưới 1 gram trên 1 kg cân nặng lý tưởng.
Một khẩu phần ăn chứa 1.000 calo thì có thể ví dụ như sau. Tức là buổi sáng uống chè hoặc cà phê, 50g sữa có kem, một cốc nước hoa quả. Buổi trưa và buổi tối thì ăn từ 100 đến 125g thịt hoặc 100g cá không béo, 250g rau xanh, 10g dầu hoặc bơ, 100g nước hoa quả. Chúng ta nên lưu ý, tiết chế dinh dưỡng là một trong những biện pháp điều trị quan trọng đối với bệnh nhân béo phì. Tất nhiên, với điều kiện cơ thể dung nạp và chấp nhận tiết chế này. Không được sử dụng các thuốc chứa hormone tuyến giáp với mục đích làm giảm cân nặng. Khi trọng lượng giảm tới mức cho phép, chế độ ăn có thể nới lỏng hơn nhưng phải theo dõi cân nặng thường xuyên. Thuốc lá có hại với hệ tim mạch. Tuy nhiên, bỏ thuốc lá lại hoàn toàn phụ thuộc vào người bệnh. Người bệnh có thể dễ dàng bỏ thuốc lá hơn nếu có sự tư vấn của các nhân viên y tế hoặc của các trung tâm phòng chống thuốc lá. Xin cảm ơn sự theo dõi của các bạn đối với chuyên mục của chúng tôi. Một lần nữa xin kính chào, tạm biệt và hẹn gặp lại.